Xin chào các bạn đã quay lại với kênh Vào Bếp Cùng Thanh. Với những hôm trời nắng gắt hoặc là mưa lạnh, không gì thú vị bằng việc thưởng thức một tô canh chua nóng hổi, vừa thanh mát vừa ấm áp. Là một món ăn nổi tiếng với độ kích thích vị giác, chỉ cần nghe đến thôi là đã thèm rồi. Hôm nay chúng ta sẽ cùng nấu canh chua theo kiểu miền Nam, với hương vị chua chua ngọt ngọt, thanh thanh, rau củ giữ được màu sắc và độ giòn. Thịt cá ngọt mềm, săn chắc không bị tanh. Chỉ cần lưu ý một số điểm nhỏ và tuân theo công thức trong video này, bạn sẽ dễ dàng thành công ngay, dù bạn là người ít kinh nghiệm nấu ăn. Trước khi bắt đầu, hãy kiểm tra thành phần nguyên liệu ở cuối video hoặc ở trong phần mô tả. Bây giờ mình sẽ sơ chế các nguyên liệu nha các bạn. Thơm thì mình dùng 1/4 trái. Bỏ bớt cùi cứng đi rồi mình cắt thơm ra từng miếng có độ dài khoảng 1 cm. Cà chua thì mình cắt múi cau, bỏ bớt hạt đi nếu thích ha. Bạc hà, người miền Bắc còn gọi là dọc mùng, mình tước vỏ, rửa sạch, rồi cắt xéo như thế này nha các bạn. Và mình cắt thêm vài trái ớt cay nữa, để chút nữa mình cho vô canh nè. Tiếp theo, mình cho vào nồi một ít dầu ăn, rồi phi thơm khoảng 2 tép tỏi băm. Bạn thấy tỏi chuyển sang màu vàng như thế này thì mình cho vào đây khoảng 1,7 lít nước lọc. Bây giờ thì nước đã sôi rồi thì mình sẽ cho phần cá vô ha. Hôm nay mình dùng cá tầm để nấu canh nè. Cá này mình đã rửa với muối và nước chanh pha loãng để khử đi mùi tanh, hiệu quả lắm nha. Cá khi mà mình luộc trước như thế này thì khi nấu canh chua, cá sẽ không bị nhừ hoặc là nát. Mình sẽ luộc tầm khoảng 5 phút. Khi mà cá vừa chín tới là được, không để chín quá nha các bạn. Sau khi mà mình vớt cá ra rồi thì mình sẽ cho một ít nước sôi vào khoảng 50g me. Mình sẽ dùng me vắt để tạo vị chua cho canh. Rồi mình dầm me ra ha. Ngoài me ra thì bạn có thể sử dụng tắc, giấm hoặc là cơm mẻ tùy sở thích ha. Tiếp theo mình sẽ cho cà chua và khóm vào. Rồi cho đậu bắp và bạc hà vào luôn. Độ chín của các loại rau là như nhau nên mình sẽ cho vào chung hết ha. Rồi mình nêm vào đây 1/2 muỗng cà phê bột ngọt, 2 muỗng cà phê muối, 4 muỗng canh đường. Sau đó thì mình lược lấy phần nước me rồi cho vào canh. Các bạn có thể thêm vị chua, ngọt tùy theo khẩu vị của mỗi gia đình ha. Khi nước sôi lên lại thì mình cho cá vào luôn nha. Để sôi thêm một lần nữa thì mình sẽ tắt bếp. Cá của mình cũng đã chín rồi. Sau đó mình cho giá vào luôn nha. Như vậy thì giá của mình sẽ được giòn và không bị chín mềm. Rồi mình cho phần rau nêm và ớt vào. Nêm thêm một muỗng canh nước mắm cho dậy mùi nha. Như vậy là xong rồi nè các bạn. Rồi mình múc ra tô nha. Thêm tỏi phi cho thơm nè. Nước canh có vị ngọt từ cá. Mặc dù vị chua vẫn là chủ đạo, nhưng vị chua rất là dịu nhờ vào lượng đường thích hợp. Mùi nước mắm đặc trưng, vị cay cay của ớt càng kích thích vị giác một cách tuyệt vời. Mùi thơm của cá, pha chút tỏi phi nhẹ nên không hề có mùi tanh chút nào luôn. Với cách nấu này thì giữ cho cá được nguyên vẹn và không bị nát. Khi ăn chấm thêm nước mắm mặn và ớt cay sẽ tăng thêm hương vị đậm đà. Thịt cá ngọt liệm kết hợp với rau củ vừa chín tới, giữ được màu sắc và độ giòn, tạo nên một món canh chua ngon miệng mà còn đẹp mắt nữa. Hy vọng các bạn sẽ thích và không quên chia sẻ cách này với bạn bè. Đồng thời đăng ký kênh và bật chuông để không bỏ lỡ những món ăn mới trên kênh của mình. Cảm ơn các bạn đã dành thời gian để xem video. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại ở video tiếp theo.